niya nga yun, kaya lang touch move naman yung mama. Hindi ka pa natawag eh, kanwa. Doon sa doon niya mamaya, pagbalik.
ngã kim phổ kỳ tứ ân tam hiệu phan giới chúng sinh đoạn trừ tam chướng chi thành nguyện. Thưa quý vị, hôm nay ngày một đầu tháng có các gia các chủ cũng có ra sớ cầu bình an và cầu siêu, và sau đó chúng ta cũng các gia chủ cũng phóng sinh thì chính chủ để cầu bình an cầu chính thầy địa chỉ phòng 0608B2 chung cư Mata Đình Gia Đình trường Hoàng Minh Trạm quận Cầu Giấy Hà Nội. Chính chủ Lê Thanh Ngọc biệt thự MRA 6061 Maria Tây Cốp Bắc Văn Trang Thường Dân. Chính chủ cầu An Tô Thị Phương Thảo xóm làng Hàn Linh Thương Đồng Thị Thái Nguyên. Cầu An Trần Văn Ngọc số 21 số 21 của ban Công an Huyện Phú Xuyên Hà Nội. Rồi từ nơi theo đi huyện Xuân Bạch, huyện Trà My, sở Cầu An Trần Văn Ngọc số 21 của ban Giám đốc Huyện Phú Xuyên Hà Nội. Sở Cầu An Lê Thị Nguyệt số nhà 17 ngõ 6642 Ngọc Lâm, phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, Hà Nội. Chủ Phạm Mạng Quang Anh số 3 Dãy Vào Môn Xuân Na Cầu Giấy. Sở Cầu An Trần Mạnh Tuấn 0918 CT4B chung cư Bắc Minh Đàm, phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội. Sở Cầu An Đậu Quang Tuấn phòng 2512 CT2 tòa nhà khu đô thị An Hưng, La Khê, Hà Đông, Hà Nội. Sở Cầu An Võ Trung Quang số 14 đường Long Cảnh, khu đô thị Vinh Hồng, Thăng Long, Thành phố Hà Nội. Sở Cầu An huyện Thị Phương Thủy số 28 Tàu Yên Phủ, phường Yên Phủ, Hà Nội. Sở Cầu An huyện Kinh Hùng số 4 phố Yên Hoa, phường Yên Phủ, quận Hà Nội. Sở Cầu An huyện Hữu Long số 21 và 26 Yên Phủ, phường Yên Phủ, quận Hà Nội. Sở Cầu An huyện Vĩnh Trung quận 319 và CT9 Sở Cầu An Trần Văn An số 12 đường Thanh Niên, phường Yên Phủ, quận Hà Nội. Sở Cầu An huyện Ngọc Quang số 334 đường 10 phường Vĩnh Phúc, quận Ba Đình, Hà Nội. Sở Cầu An huyện Nhị Thanh 12 phố Yên Phủ, phường Yên Phủ, quận Hà Nội. Sở Cầu An huyện Tuấn Dũng 42A có 113C đây là Thành Ngọc Thành, quận Ba Đình, Hà Nội. Sở Cầu An Thao Vị Thủy căn hộ G2 12A 12B Metropolis độ 29 Tiểu Giai Ngọc Thành. Sở Cầu Siêu 2 Nguyễn Xuân Bắc, huyện Trà My chung cư 2M tòa 902 phòng 1003 quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội. Cầu Siêu cho gia đình Nguyễn Xuân Đỏ và giá trị kinh tế nội ngoại gia tiền họ viện vị đại diện họ sở. Thưa quý vị, hôm nay đầu tháng cũng có gia đình năm lễ phóng sinh thì đóng quý cho chúng sinh nhớ. Như đặng chúng sinh hữu tình quy Phật, quy Pháp, quy Tăng, quy Phật nương túc tôn, quy Pháp ly dục tôn, quy Tăng chúng trung tôn, quy Phật bất lạc địa ngục, quy Pháp bất lạc ngã quỷ, quy Tăng bất lạc súc sinh, quy Phật thinh, quy Pháp thinh, quy Tăng thinh. Nhớ đặng chúng sinh hữu tình quy Phật, quy Pháp, quy Tăng, quy Phật lượng túc tôn, quy Pháp ly dục tôn, quy Tăng chúng trung tôn, quy Phật bất lạc địa ngục, quy Pháp bất lạc ngã quỷ, quy Tăng bất lạc súc sinh, quy Phật kinh, quy Pháp kinh, quy Tăng kinh. Nhớ rằng chúng sinh hữu tình quy Phật, quy Pháp, quy Tăng, quy Phật lượng túc tôn, quy Pháp ly dục tôn, quy Tăng chúng trung tôn, quy
sinh. Quy Phật kinh, quy Pháp kinh, quy Tăng kinh. Quý vị thuộc phóng sinh thì chúng ta ra thả phóng sinh, chúng ta làm hồi hướng. Chúng sinh vô biên thể nguyện độ biên đạo vô tận thể nguyện đoàn pháp một vô lượng thể nguyện đạo Phật đạo vô thượng thể nguyện thành tự tính thể nguyện độ tự tính nguyện đạo thể nguyện đoàn tự tính pháp một thể nguyện học tự tính Phật đạo thể nguyện thành.
đây. Thủy ơi, Thủy ơi, Thủy ơi, này này. Đi như là bà già. Em bé xinh đẹp. Đấy nhưng mà sẽ được tươi như thế này thì đẹp ra nhở. Nhưng mà chỉ tươi cái da này. Dàn như bây giờ đó là